loài vật thách thức phóng xạ, mở ra cánh cửa khoa học. Các nhà khoa học cảnh báo rằng khu vực xung quanh nhà máy điện Chernobyl vẫn là khu vực nguy hiểm với mức phóng xạ cao và cần tiếp tục nghiên cứu để hiểu rõ hơn về tác động lâu dài của phóng xạ. Sau sự cố nổ lò phản ứng tại nhà máy điện hạt nhân Chernobyl năm 1986, khu vực xung quanh bị nhiễm phóng xạ nghiêm trọng, gây nguy hiểm cho sinh vật do tăng nguy cơ đột biến, ung thư và tử vong. Mặc dù con người tránh xa khu vực này, động vật vẫn tiếp tục sinh sống tại một khu vực xung quanh nhà máy điện, gọi là khu vực cấm Chernobyl, CEZ. Điều này biến nơi đây thành một khu bảo tồn động vật phóng xạ rộng 2.600 km. Đáng chú ý, các nhà khoa học đã phát hiện rằng loài giun tròn, Nematode sống trong khu vực CEZ không hề bị tổn thương bởi phóng xạ, trái ngược với dự đoán về môi trường nguy hiểm này. Nghiên cứu do Sophia Tintorzi từ Đại học New York, Mỹ dẫn đầu cho thấy loài giun này vẫn tồn tại mà không có dấu hiệu hư hại di truyền. Để đi tới kết luận trên, nhóm nghiên cứu đã thu thập hàng trăm mẫu giun tròn, tên khoa học Auche Utipulae từ trái cây thối, lá mốc và đất trong CEZ, rồi đo mức phóng xạ bằng máy đếm HE và sử dụng thiết bị bảo hộ chống bụi phóng xạ. Họ nuôi cấy gần 300 mẫu trong phòng thí nghiệm và chọn 15 mẫu để giải trình tự genome. Sau đó so sánh với 5 mẫu từ các nơi khác trên thế giới như Philippines, Đức, Mỹ, Mauritius và Úc. Kết quả cho thấy không có sự khác biệt đáng kể về tổn thương di truyền giữa giun từ CEZ và các khu vực khác, gợi ý rằng loài này có khả năng chống chịu phóng xạ cao. Phát hiện này không khẳng định khu vực CEZ an toàn, mà nhấn mạnh khả năng thích nghi đặc biệt của giun tròn, mở ra hướng nghiên cứu về cơ chế sửa chữa DNA có thể ứng dụng trong y học. Trước đó không lâu, các nhà khoa học từng có một số phát hiện đáng chú ý về hệ động thực vật xung quanh khu vực bị nhiễm phóng xạ ở Chernobyl. Điển hình vào năm 2022, bức xạ từ nhà máy Chernobyl đã dẫn tới thay đổi màu da của ếch cây phương Đông, tên khoa học Hila Orientali ở Ukraine, khiến lớp da của chúng chuyển từ màu xanh lá cây sang màu đen. Màu sắc sẫm hơn được cho là phản ứng thích nghi nhằm bảo vệ ếch khỏi bức xạ cao, do melanin trong da có khả năng vô hiệu hóa gốc tự do và giảm tổn thương ADN. Trong khi đó, quần thể sói trong vùng cấm Chernobyl không chỉ tồn tại mà còn sinh sản và mở rộng lãnh thổ. Một giả thuyết cho rằng, do phạm vi săn mồi rộng lớn, chúng không chỉ ăn những con mồi bị nhiễm phóng xạ, giúp giảm thiểu tác động tiêu cực từ môi trường. Điều này cho thấy mặc dù môi trường Chernobyl sau thảm họa hạt nhân chứa mức phóng xạ cao, nhiều loài động vật đã thể hiện khả năng thích nghi và sinh tồn đáng kinh ngạc. Những nghiên cứu về chúng không chỉ giúp hiểu rõ hơn về tác động của phóng xạ lên sinh vật mà còn mở ra cơ hội ứng dụng trong y học và sinh học, đặc biệt trong việc nghiên cứu cơ chế sửa chữa DNA và khả năng thích nghi của sinh vật trong môi trường khắc nghiệt. Các nhà khoa học cảnh báo rằng CEZ vẫn là khu vực nguy hiểm với mức phóng xạ cao và cần tiếp tục nghiên cứu để hiểu rõ hơn về tác động lâu dài của phóng xạ lên sinh vật và hệ sinh thái. Hiểm họa từ đốt than sưởi ấm, người dân cần lưu ý gì? Người dân được khuyến nghị tránh đốt than trong phòng kín, ưu tiên các phương pháp sưởi an toàn như máy sưởi điện và nâng cao nhận thức để bảo vệ sức khỏe cộng đồng. Trong những ngày đông lạnh giá, nhiều gia đình vẫn quen sử dụng bếp than để sưởi ấm, đặc biệt ở các khu vực miền núi phía Bắc. Tuy nhiên, thói quen này tiềm ẩn nhiều nguy cơ lớn cho sức khỏe và an toàn. Theo các nghiên cứu khoa học trên thế giới, nguy cơ độc hại từ khí co và hạt mịn PM2.5 theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, đốt than trong không gian kín, chật hẹp sẽ tạo ra khí carbon monoxide co. Đây là một loại khí độc không màu, không mùi nhưng có thể gây chết người trong thời gian ngắn. Cụ thể, khi hít phải, co liên kết với hemoglobin trong máu, tạo thành carboxyhemoglobin co, làm giảm khả năng vận chuyển oxy đến các tế bào và mô. Liên kết giữa co và hemoglobin mạnh gấp 230 đến 270 lần so với oxy, khiến việc cung cấp oxy cho cơ thể bị suy giảm nghiêm trọng. Lúc này, nạn nhân gặp phải các triệu chứng như đau đầu, chóng mặt, buồn nôn và thậm chí tử vong nếu phơi nhiễm kéo dài. Trong quá khứ, có nhiều vụ ngộ độc khí co nghiêm trọng đã xảy ra, dẫn đến tử vong hoặc di chứng nặng nề. Điển hình như vào tháng 9, đã có 7 bệnh nhân, trong đó có trẻ em, bị ngộ độc co nghiêm trọng do sử dụng máy phát điện chạy xăng trong nhà sau bão, dẫn đến hôn mê và phải điều trị tích cực. Trước đó, một gia đình 4 người ở thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đốt than sưởi ấm trong phòng kín bị ngộ độc co. Hệ quả, một cháu bé 2 tuổi tử vong, 3 người hôn mê. Không chỉ vậy, quá trình đốt than còn sản sinh ra hạt mịn PM2.5, chất gây ô nhiễm không khí cực kỳ nguy hiểm. Hạt PM2.5 có khả năng xâm nhập sâu vào phổi và máu, làm tăng nguy cơ các bệnh hô hấp, tim mạch và ung thư phổi. Tại Việt Nam, báo cáo từ Viện Sức khỏe nghề nghiệp và Môi trường cho thấy, việc đốt than trong nhà dễ khiến người dân đối mặt với nồng độ PM2.5 cao gấp nhiều lần mức an toàn. Người dân cần lưu ý gì? Trước nguy cơ nghiêm trọng từ việc đốt than trong nhà để sưởi ấm, người dân cần tuyệt đối tránh sử dụng bếp than trong không gian kín, đặc biệt vào ban đêm vì khí co không màu, không mùi có thể gây ngộ độc, dẫn đến tử vong nhanh chóng. Trong trường hợp bắt buộc phải sử dụng, hãy đảm bảo phòng có thông gió tốt để khí độc không tích tụ. Dẫu vậy, người dân vẫn nên ưu tiên các phương pháp sưởi an toàn hơn như máy sưởi điện hoặc đèn sưởi hồng ngoại. Cùng với đó,
cần sớm nhận thấy các dấu hiệu ngộ độc khí co như đau đầu, chóng mặt, buồn nôn để kịp thời có phương án sơ tán đến nơi thông thoáng. Việc nâng cao nhận thức và áp dụng các biện pháp an toàn không chỉ bảo vệ sức khỏe cá nhân mà còn giúp ngăn ngừa những hậu quả đáng tiếc cho cộng đồng.